Chúng ta cùng chào đón lên sân khấu là hai thiếu nữ đến từ xã Nam Xuân với hai sắc phục Thái, Phạm Thị Linh. Và Hà Thị Nga trong trang phục sắc phục Thái với những chiếc xà tích và những chiếc khăn piêu đã tạo nên một sắc phục thật là tuyệt vời.